xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 230, ngay khi La Phong đang di chuyển thì hắn bất ngờ chạm trán Phong Lung chi chủ và bị lão ta hỏi về Thí Ngô Vũ Dực. Lúc này, đứng trước câu hỏi đó, La Phong vẫn vô cùng lạnh lùng, hai người nhìn nhau với ánh mắt vô cùng sắc bén. Cùng lúc đó, tại nơi giao giới giữa Nham Tương Hải và Diễm Thủy Hồ, một con dị thú dữ tợn đang xé toạc biển Nham Tương bước ra. Trên người nó khoác một bộ thần khải và không còn nghi ngờ gì nữa, kẻ này chính là Ngũ Hồn chi chủ của Thần Nhãn tộc. Hắn đã dựa vào diệt tuyệt thần khải cùng ngũ đại thú thần chi đạo để từ đó nhặt lại được một cái mạng từ trong Nham Tương Hải sâu thẳm. Chỉ có điều, Cửu Tiến chi chủ thì đã phải bỏ mạng tại nơi đó, khiến cho Ngũ Hồn chi chủ căn bản không thể nuốt trôi cục tức này. Để lấy mạng La Phong nhằm rửa sạch nỗi nhục nhã, hắn lập tức tiến về Diễm Thủy Hồ để lùng sục tung tích của đối thủ. Trước khi rời đi, hắn cũng không quên thu lại di vật của Cửu Tiễn chi chủ. Ở một diễn biến khác, La Phong sau một hồi gầm ghè cùng Phong Lung chi chủ, biết tên kia có ý đồ xấu, La Phong lập tức bỏ chạy. Tuy nhiên, ngay tức khắc, đồng đội của Phong Lung chi chủ đã xuất hiện và đuổi theo. Chỉ có điều, dưới sự gia trì từ lĩnh vực của La Phong, đám người Phong Long chi chủ căn bản không có cách nào bắt kịp. Hai bên cứ như vậy kẻ chạy người rượt suốt 3 ngày 3 đêm trời. Phải biết rằng thực lực của Phong Long chi chủ vốn ngang ngửa với Ngũ Hồn chi chủ, còn U Nha chi chủ và Bản Kha chi chủ thì có thể sánh ngang với Băng Phong chi chủ. Ba người bọn họ thấy tình thế chần chừ mãi mà không thể đuổi kịp La Phong, liền lên tiếng đề nghị đôi bên có thể thực hiện một cuộc giao dịch trao đổi. Nhưng La Phong làm sao có thể cam tâm tình nguyện giao ra Thí Ngô Vũ Dực được chứ? Thế nên không lâu sau, hắn đã bị phe địch truy đuổi ráo riết tới tận Hàn Phong Đới. Lúc đó, Phong Long chi chủ vì muốn đánh tan hai đại lĩnh vực của La Phong nên đành bất đắc dĩ phải tế ra lĩnh vực loại trí bảo mang tên Tinh Vân Đăng nhằm trực tiếp vây chạm. Thế nhưng, luồng chấn động năng lượng mạnh mẽ này lại vô tình thu hút sự chú ý của Ngũ Hồn chi chủ, dẫn đến việc vào ngày thứ 8, La Phong đã bị vây khốn hoàn toàn trong Hàn Phong Đới. Ngũ Hồn chi chủ ngửi thấy mùi hơi hướng liền lập tức tìm ngay đến nơi, thật đúng là tình cảnh kẻ thù gặp mặt hết sức đỏ mắt. Đôi bên vừa chạm trán thì lập tức lao vào một cuộc huyết chiến sinh tử. Còn Phong Lung chi chủ, sau khi thấy hai người họ đánh nhau, liền hùa theo liên thủ cùng Ngũ Hồn chi chủ để cùng đối phó với La Phong. La Phong tự biết nếu cứ tiếp tục dây dưa như vậy thì bản thân chỉ có đường bỏ mạng, nên hắn đã dứt khoát lao thẳng lên tầng không cao nhất của Hàn Phong Đới, chui vào Tinh Thần Tháp rồi lao thẳng vào trong đống hồ đình hỏa. Phải biết rằng, đống hồ đình hỏa tuy bản thân nó không quá khủng bố, nhưng 12 vực sâu thay nghiến ra nó lại là 12 không gian vô tận. Nơi đó được tất cả các cường giả đương thời xưng tụng là tuyệt lộ, bởi vì bất kỳ vũ trụ chi chủ nào dại dột tiến vào đó thì chắc chắn phải bỏ mạng, chỉ duy nhất vũ trụ tối cường giả mới có phần nắm chắc giữ được tính mạng của mình. La Phong vốn định mượn sức mạnh hiểm ác của vực sâu để hù dọa bốn người bọn họ lui quân, ai ngờ đối phương là Ngũ Hồn chi chủ, căn bản không hề biết sợ là gì. Suy cho cùng, thực lực của La Phong vẫn không bằng Ngũ Hồn chi chủ, nếu có phải bỏ mạng thì chắc chắn La Phong sẽ bị lực hút khổng lồ kéo vào vực sâu trước. Vì vậy, Ngũ Hồn chi chủ liền hóa thành hình thái Ngũ Thú Thần, phát động những đợt công kích vô cùng mãnh liệt vào Tinh Thần Tháp. Khi đó, vị trí của La Phong đã cực kỳ cận kề với vực sâu, và khi nhận thấy Ngũ Hồn chi chủ sắp sửa áp sát lấy mạng mình đến nơi, hắn lập tức giải phóng vi hành vũ trụ, bao trùm cả bản thân lẫn Ngũ Hồn chi chủ vào trong không gian đó. Giây tiếp theo, cả hai liền bị hút tụt sâu vào địa cửu Thâm Uyên. Tại nơi đây, cả La Phong và Ngũ Hồn chi chủ thực sự không còn lấy một tia năng lượng nào để phản kháng. Sau khi vực sâu phân giải Ngũ Thú Thần, phân thân chủ chiến của Ngũ Hồn chi chủ đã bị triệt để yên diệt. Trước khi bỏ mạng, hắn còn cười lớn đầy ngạo nghễ và nói với La Phong rằng bản thân vô cùng mong đợi lần giao thủ tiếp theo của hai người bọn họ. Trong khi đó, La Phong lại ung dung núp sâu bên trong Tinh Thần Tháp để vơ vét sạch sẽ toàn bộ di vật do Ngũ Hồn chi chủ để lại. Cùng lúc đó, tại tiểu vũ trụ thứ nhất của Thần Nhãn tộc, đệ nhất chân chủ đã tìm đến gặp Ngũ Hồn chi chủ. Khi biết được bổn tôn chủ chiến của Ngũ Hồn chi chủ đã ngã xuống, đồng thời còn đánh rơi một lượng lớn bảo vật quý giá tại nơi đó, ông ta liền lập tức hạ lệnh phái đệ tam chân chủ và đệ lục chân chủ cấp tốc đến địa cửu Thâm Uyên, mục đích là để thu hồi một tín vật màu đen cùng với Thí Ngô Vũ Dực và diệt tuyệt thần khải trên người La Phong. Ở một diễn biến khác, Hỗn Độn Thành chủ cũng đã nhận được tin tức khẩn cấp truyền về từ chỗ La Phong. La Phong báo cáo rằng tình thế vô cùng hiểm nghèo và mình có thể sẽ phải bỏ mạng trong địa cửu Thâm Uyên. Hỗn Độn Thành chủ vì muốn thu hồi lại món chí bảo cho La Phong nên đã lập tức báo cáo đầu đuôi chuyện này cho Cự Phủ Sáng Thủy Giả. Cự Phủ sau khi nghe xong liền ngay lập tức đưa ra quyết định tiến thẳng đến địa cửu Thâm Uyên để tiếp ứng. Và ở phần tiếp theo của câu chuyện, La Phong sẽ bắt đầu hành trình thu thập các mảnh vỡ của diệt tuyệt thần khải, qua đó hân hoan đón nhận bộ áo giáp chí bảo cực phẩm mang tên Đỉnh Phong Thần Khải. Vậy thì trận chiến tiếp theo đây sẽ có gì hấp dẫn các bạn nhỉ? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!